Nhìn kìa, phía trước là hải phận Macau rồi. Kia là gì thế? Là tàu. Mau tắt máy đi. Tử Hiệp, mau tắt máy. Bắn pháo sáng. Mau ngồi xổm xuống. Hai người anh em cho tàu chạy đi. Không ổn rồi. Hoàng Kỳ đã hướng dẫn bọn chúng sang hướng khác. Ở đằng kia. Ở đằng kia. Tiến về phía đó. Bắn cho tôi. Các đồng chí, chuẩn bị chiến đấu. Rõ. Thiếu tá Yamaguchi, tôi nhận lệnh bắt giữ Kiều Ân Uyển. Đưa tôi đến phủ thống đốc làm gì? Không nhầm đâu, Kiều Ân Uyển đang ở đây. Sao có thể chứ? Chúng tôi vẫn luôn theo dõi cô ta. Ngay lúc chập tối, cô ta đã được sang nghi lễ cho cờ Bồ Đào Nha đón đi. Sau đó họ tiến thẳng vào phủ thống đốc. Báo cáo, người phụ nữ đó ra rồi. Sau khi trở về, tôi sẽ báo cáo chi tiết với ngài Tessera về kết quả cuộc hội đàm. Tôi nhất định sẽ nỗ lực hết mình để thúc đẩy hợp tác. Vậy làm phiền phó cục trưởng Lạc Bách rồi. Không được cử động. Thiếu tá Yamaguchi. Ngài thống đốc, chuyện này là sao? Thưa thống đốc, tôi là Yamaguchi Kumi, phó cơ quan trưởng đặc vụ của hành quân tại Macau. Tôi theo lệnh của tướng quân Yazaki đến đây bắt giữ người phụ nữ này. Bắt cô Kiều ư? Dựa vào đâu chứ? Rốt cuộc chuyện này là thế nào? Thưa thống đốc, là thế này. Gần đây có các phần tử chống Nhật hoạt động ngầm, đánh cắp một lô vật tư chiến lược quan trọng tại Hồng Kông. Qua điều tra của chúng tôi, Kiều Ân Uyển chính là kẻ tham dự chủ chốt trong vụ trộm lần này. Vì vậy, tôi đến để bắt cô ta. Thống đốc Isogai, tôi đại diện cho chính phủ Macau thành tâm thành ý đến đàm phán với ngài về việc phát hành quân phiếu tại Macau. Cho dù hiện tại vẫn chưa đi đến thống nhất, nhưng cũng không đến mức lấy việc hôn thề của tôi ra để uy hiếp chứ. Nếu đã như vậy thì việc hợp tác lần này chấm dứt tại đây. Phó cục trưởng Lạc Bách, hiểu lầm rồi. Tôi hoàn toàn không hề hay biết về chuyện này. Tôi thấy chưa chắc đâu. Nếu không sao lại có chuyện trùng hợp đến thế. Tôi vừa đưa vị hôn thê của mình đến phủ thống đốc, mà người của các ngài đã chặn ở cửa đời bắt cô ấy. Đây không phải là uy hiếp tôi thì là cái gì? Cậu vừa nói cô Kiều đây phạm tội, có bằng chứng gì không? Việc này chúng tôi đang xác thực. Vụ trộm cắp mà cậu nói xảy ra vào lúc nào? Khoảng 1 tiếng rưỡi trước. Nói vườn. Suốt cả tối nay cô Kiều đều tham dự tiệc tố chào mừng mà tôi đã đặc biệt tổ chức cho phó cục trưởng Lạc Bách. Tôi chính là người làm chứng. Cô ấy lấy đâu ra thời gian mà tham gia vụ trộm cắp nào? Vâng, phó cục trưởng Lạc Bách đại diện cho chính phủ Macau được mời đến đây để bàn việc lớn về hợp tác quân phiếu, là việc khách tôn quý của đế quốc. Đến tôi còn không dám tiếp đón lơ là. Cái đám hỗn láo các cậu lại dám vu khống vị hôn thê của cậu ấy, phá hoại kế hoạch hợp tác trọng đại của đế quốc. Đúng là to gan lớn mật. Dạ, cậu không mau xin lỗi phó cục trưởng Lạc Bách và cô Kiều đi. Tôi xin lỗi.
Xin hãy thứ lỗi. Chuyện này tôi sẽ truy cứu nghiêm khắc với Sasaki Kanji, buộc cậu ta phải đưa ra lời giải thích. Cậu không mau cút đi. Vâng. Phó cục trưởng Lạc Bách, cô Kiều xảy ra hiểu lầm thế này, thực sự vô cùng xin lỗi. Mong hai vị có thể bỏ qua cho. Tôi bảo đảm chuyện thế này chắc chắn sẽ không tái diễn nữa. Cũng mong Phó cục trưởng Lạc Bách đừng để chuyện này ảnh hưởng tới tâm trạng cũng như kế hoạch hợp tác giữa đôi bên. Nếu ngài thống đốc quả thực không hay biết, vậy chuyện này cứ coi như chưa từng xảy ra đi. Mời. Đi thôi. Cảm ơn. Việc nên làm mà. Lúc Hạ Hiền tìm đến tôi thực sự không ngờ mấy người lại lập ra một kế hoạch mạo hiểm đến vậy. Tôi lại càng không ngờ rằng cô to gan đến thế, dám lấy mạng mình ra để đưa đẩy với người Nhật. So với anh trai tôi, những gì tôi làm vẫn còn quá ít. May mà giờ trót là qua được. Ngoài ra tôi cũng cảm thấy trước đây Hạ Hiền đã lừa dối cô, đã làm tổn thương cô. Nhưng giờ nhìn lại, cậu ấy thực sự vẫn rất để tâm đến người bạn là cô, không hề sắc đáng như vẻ bề ngoài. Nếu không, cậu ấy đã chẳng tốn công tốn sức nghĩ ra một cách như vậy để tôi bảo vệ cô. Cô sao thế? Tôi đang nghĩ không biết anh Hiền và mọi người giờ sao rồi. Thưa quan trưởng, không phải anh em chúng tôi không liều mạng, mà vì đột nhiên có quân du kích xông ra, mười mấy con tàu, mấy trăm con người, chúng tôi thực sự không chống nổi nên mới thực sự đành phải rút về. Những lời tôi nói đều là thật. Nếu có nửa lời gian dối trời chu đất diệt. Mà không, tôi không thể để nhiều anh em chết như vậy được. Giấy in tiền rốt cuộc ở trên con tàu bị các cậu bắn chìm, hay ở trên con tàu chạy thoát? Con tàu chạy thoát đó tốc độ rõ ràng chậm hơn hẳn những tàu khác, nên chắc là Khoan đã. Vừa nãy cậu nói cuộc đấu súng ở trên biển chỉ xảy ra cách đây chưa đầy 1 tiếng. Đúng vậy. Nếu giấy in tiền quả thực ở trên con tàu đó, thì hiện giờ bọn chúng chắc đang ở đâu đó tại Macau để giấu hàng. Nhưng Macau lớn như vậy, chúng ta cũng không biết là ai làm. Thực sự rất khó tìm. Tên Hạ Hiền ở ngân hàng Đại Phong đó mấy hôm nay có động tĩnh gì không? Hạ Hiền ư? Cô quan trưởng, ngài nhắc tới Hạ Hiền, trả lời tôi. Ngân hàng Đại Phong hôm kia cho biển báo là sẽ kiểm kê sổ sách trong 3 ngày. Hạ Hiền chắc chắn đang ở trong ngân hàng. Chắc chắn ư? Rốt cuộc người của cậu có từng mắt thấy hắn không? Cái này thì đúng là không. Nhưng mà ngân hàng có quy định, khi kiểm kê thì tổng giám đốc và quản lý bắt buộc phải có mặt, những người khác không được phép vào. Hạ Hiền là quản lý ở đó nên chắc chắn hắn ở trong ngân hàng. Hơn nữa người của tôi có điều tra được, ngày nào vợ hắn cũng đưa cơm đến ngân hàng. Chuyện này chắc chắn không có nhầm lẫn. Đi. Tam gia, tôi phải đi rồi. Được. Tưởng Hiệp, cậu đưa anh Hiền về nhà đi. Cất cái đằng sau kỹ vào.
Đặc vụ tìm đến tận cửa rồi. Làm sao đây anh Hiền? Đi thẳng, tôi lái tiếp. Vâng. Tới đây, tới đây. Ai thế nhỉ? Là anh à? Có chuyện gì vậy? Đêm hôm khuya khác mà xông vào nhà người ta. Các người là ai vậy hả? Nửa đêm nửa hôm, sao các người lại tự ý dám xông vào nhà dân? Người kia là ai? Đây là đại tá Sao Qua, cơ quan trưởng của Hải quân tại Macau. Đã 2 giờ sáng rồi, sao mà cậu Hà không có nhà thế? Anh muốn làm gì? Anh làm gì vậy? Đã bảo là Hiền đang nghỉ ngơi. Anh làm vậy mất lịch sự quá đấy. Anh không được làm thế. Cựu quan trưởng Sao Qua, đội trưởng Hoàng. Ai đó? Hiền à, cẩn thận. Chuyện gì thế này? Là đặc vụ. Ra mở cửa đi. Em, mau ra đi. Được. Ai đấy? Ra đây. Là anh à? Đã bảo là Hiền đang nghỉ ngơi. Anh làm vậy mất lịch sự quá đấy. Anh không được làm thế. Cựu quan trưởng Sao Qua, đội trưởng Hoàng. Anh Hiền, tối nay anh uống không ít nhỉ? Sinh nhật con trai nên tôi vừa quá, lỡ quá chén vài ly. Quả thực uống hơi nhiều nên tôi lên gác ngủ trước. Sao thế? Cơ quan trưởng Sao Qua, đội trưởng Hoàng, muộn thế này rồi đến nhà tôi có việc gì không? Cậu Hà, tối nay cậu vẫn luôn ở nhà chứ? Bố ơi, đương nhiên rồi. Cháu gái dễ thương quá. Cháu trai, hôm nay sinh nhật cháu phải không? Vâng ạ. Hôm nay bố cháu có việc bận, không ở nhà đón sinh nhật cùng cháu. Cháu có thấy buồn không? Bố cháu vẫn luôn ở nhà đón sinh nhật cùng cháu mà. Sao cháu lại không vui chứ? Cháu gái, bánh sinh nhật của anh hôm nay có ngon không? Ngon ạ. Ngon à? Thế cháu ăn mấy miếng? 2 miếng à? 2 miếng à? Ngon thế cơ à? Chú cũng muốn ăn. Thế ngoài cháu với anh cháu ra còn ai ăn bánh sinh nhật ngon như thế nữa? Còn có mẹ và ông. Mẹ và ông mà. Thế tại sao bố cháu không ăn? Chú đoán nhé. Vì bố cháu không có ở nhà, đúng không? Không phải à? Vì trên miếng bánh cắt cho bố có hoa, cháu thích nên bố cho cháu ăn, còn bố không ăn. Cơ quan trưởng Sao Qua, đội trưởng Hoàng, tôi hỏi lại 2 người lần nữa. 2 người đến nhà tôi nửa đêm canh 3 là vì việc gì? Anh Hiền đừng kích động. Bọn tôi đến điều tra vụ án thôi. Điều tra án mà phải đến nhà tôi điều tra. Đội trưởng Hoàng, nếu anh không nói rõ ràng, tôi sẽ báo cảnh sát đấy. Cậu Hà, sao không nghe thế? Hay tôi nghe giúp cậu nhé.
Alo, Hiền, là tôi. Bác sĩ Kha, có chuyện gì thế? Vạn Kỳ ở chỗ tôi, cậu mau qua đây một chuyến. Cậu Hà, vừa hay tôi có xe, hay tôi đưa cậu đến phòng khám nhé. Không cần phiền anh đâu. Không phiền, tới gọi xe cũng không tiện mà. Vả lại, hồi nãy tôi vì hiểu lầm mà gây rắc rối cho nhà cậu Hà. Cứ coi như tôi tạ lỗi vậy. Sao? Cậu Hà không dám quá gian luôn à? Lẽ nào bên ông chủ Mã có gì không tiện? Nếu đã vậy thì tôi không khách sáo nữa. Mời. Bác sĩ Kha, đây. Hiền, tôi vừa nhận điện thoại là qua ngay. Đúng lúc công quan trưởng sao qua và đội trưởng Hoàng chạy đến nhà tôi, kiên quyết đưa tôi qua. Vạn Kỳ đâu? Ở trong. Vạn Kỳ, Vạn Kỳ, chị Minh. Buổi chiều lúc tôi và Vạn Kỳ kiểm kê ở Đại Phong, anh ấy vẫn ổn mà. Sao tự nhiên thành ra thế này? Tại tôi thấy dạo này ông chủ bận nên làm ít đồ ăn khuya cho cậu ấy. Kết quả lúc ăn canh thì cậu ấy bất cẩn bị sặc. Hả? Xem đi, ăn canh bị sặc, nôn ra máu ngất xỉu luôn à. Này bác sĩ Kha, anh thấy có thể xảy ra không? Tất nhiên là không. Vậy tức là ông chủ Mã cho nông nổi này là vì nguyên nhân khác à? Đúng thế. Lúc đầu tôi nghe nói bị sặc canh nôn ra máu, tôi cũng nghĩ là không thể. Nhưng dạo này ông chủ Mã vẫn luôn bị ho rất nặng, nên tôi mới kiểm tra ngực và phổi cho cậu ấy. Phát hiện ra chân tướng. Chân tướng gì? Ông chủ Mã bị lao phổi, đã nặng lắm rồi. Bị sặc chỉ là nhân tố xúc tác gây nôn ra máu. Lao phổi mới là nguyên nhân thật sự. Đây là bệnh nan y đấy. Khoan đã. Bác sĩ Kha, anh chắc chắn chứ? Đội trưởng Hoàng, cậu lập tức phái người mời bác sĩ Tanaka ở lãnh sự quán đến đây. Vâng. Cơ quan trưởng, sao ngài lại nghĩ chuyện giấy in tiền là do họ làm? Không thể là người khác. Chúng ta đã đến nhà Hà Hiền rồi, cùng xác nhận anh ta có đón sinh nhật với con. Không thể ở Hồng Kông. Tôi lại thấy tin Mã Vạn Kỳ kia hơi khả nghi. Ngài bảo cậu ta ăn canh thôi mà cũng ra bệnh lao phổi được. Tôi tận mắt thấy lúc nổ có người nhảy xuống tàu. Tôi nghĩ có khả năng là tên Mã Vạn Kỳ này. Đợi có kết quả kiểm tra, chân tướng sẽ tự rõ ra. Vẫn chưa xong à? Bác sĩ Tanaka vẫn chưa có kết quả à? Kết quả chẩn đoán của bác sĩ Kha không sai. Đúng là cậu ta bị lao phổi. Hả? Dù đúng là lao phổi đi nữa, nhưng sặc canh sẽ gây ho ra máu, thậm chí là hôn mê à? Tôi chỉ có thể nói không hoàn toàn không thể.
Đại tá sao qua? Còn vấn đề gì không? Không. Ôn chủ Mã còn trẻ như thế đã mắc bệnh nan y, đúng là đáng tiếc thật. Bọn tôi không quấy rầy cô ấy nghỉ ngơi nữa. Tôi xin phép. Từ hôm nay, giám sát Hạ Hiền 24/7. Tôi muốn biết mọi hành động của cô ta. Bác sĩ, anh giỏi thật đấy. Không chỉ chữa bệnh được mà còn giả bệnh tình được. Thậm chí cả bác sĩ Nhật Bản kia cũng bị anh lừa luôn. Rốt cuộc anh dùng chiêu gì thế? Sao thế? Tôi không có bản lĩnh lừa gạt gì hết. Vạn Kỳ bị lao phổi nặng thật. Đâu phải là tôi chưa từng thấy bệnh nhân lao phổi. Hai mắt vô thần, nói năng thều thào, người lờ đờ ốm yếu. Ngày nào Vạn Kỳ cũng đầy sức sống, bận rộn từ sáng đến khuya, chưa từng lỡ dở công việc. Anh ấy chỉ hơi nhiều một tí thôi, sao lại bị lao phổi nặng thế được? Do tôi sơ suất, giống như cậu. Tôi cũng bị vẻ không biết mệt mỏi của Vạn Kỳ che mắt. Rõ ràng tôi là bác sĩ, rõ ràng tôi nghe thấy cậu ấy ho rất nhiều. Nhưng ngoài nhắc cậu ấy đi khám ra, tôi cũng không để vào lòng. Cho đến hồi nãy, đội trưởng Âu cứu cô ấy về đưa đến phòng khám, tôi mới phát hiện cậu ấy bị bệnh nặng thế. Là bác sĩ và bạn bè, tôi thực sự quá tắc trách. Thưa toàn thể nhân dân thành phố, do không thể tiếp tục sử dụng tiền Hồng Kông, để bảo đảm ngành tài chính Macau vận hành có trật tự, chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau sẽ sớm phát hành tiền Macau. Chị Dâu, Tiểu Phùng, Sương sao rồi? Chị Dâu, ăn chút gì đi. Đừng uống nữa. Hôm nay đến là Hiền nhờ tôi mang một thứ cho anh. Đây là lừa tiền Macau phát hành đầu tiên. Hiền nói không có Mary thì không có sự xuất hiện của nó. Ân Uyển, chuyện lần trước tôi vẫn luôn muốn xin lỗi cô và anh Kiều. Không cần. Nếu cô vẫn không thể tha thứ, tôi cũng hiểu được. Anh không cần xin lỗi, dù là với tôi hay anh tôi. Thực ra vẫn luôn là tôi nghĩ không thông suốt.
Điều tôi thực sự vướng mắc không phải là anh nói dối tôi, mà là anh tôi. Anh cô. Khi tôi biết anh tôi đang phối hợp với kế hoạch của các anh, thậm chí anh ấy không tiếc hy sinh bản thân vì kế hoạch này, đây mới là điều khiến tôi khó chấp nhận. Lúc trước tôi trút giận lên anh, không muốn gặp anh. Thực ra chỉ là tôi không muốn chấp nhận đáp án này thôi. Hôm đó tôi gặp anh tôi. Tôi chợt hiểu ra anh tôi không phải là người nhát gan, sợ phiền như tôi vẫn nghĩ. Tôi vẫn luôn lo cô không chấp nhận nỗi cú sốc, nhưng không ngờ trải qua sự hy sinh của anh Kiều, cô vẫn có thể dũng cảm, điềm tĩnh, bình tĩnh như thế. Vì tôi đang gánh vác trách nhiệm anh tôi gửi gắm. Cũng có thể là vì anh tôi vẫn luôn là người coi trọng tôi nhất, tin tưởng tôi nhất, ôm sự kỳ vọng lớn nhất ở tôi. So với duyên phận anh em mà tôi quan tâm trong lòng, anh tôi là người vĩ đại biến tình cảm riêng tư thành tình yêu lớn. Chỉ có tình yêu lớn mới thành đại nghĩa. Anh Kiều thực sự khiến người ta khâm phục. Thật ra không chỉ anh tôi, anh cũng thế. Tôi ư? Nếu nói trước kia tôi vẫn chưa cảm nhận được rõ điều này, thậm chí còn từng hiểu lầm anh, thì bây giờ đã khác hẳn rồi. Anh Hiền, với tất cả những gì anh từng làm và đang làm, tôi cũng sẽ chỉ tự hào về anh. Sao vậy? Không sao. Đi bên này đi. Sao thế? Người đâu rồi? Anh Cầu mất dấu rồi. Làm sao bây giờ? Mau báo cho anh Kiệt đi. Bọn họ nhầm vào anh đấy. Ân Uyển, cô về trường trước đi. Đi theo lối này. Thế còn anh thì sao? Tôi không sao đâu. Cô về trước đi. Đại ca, bọn tôi mất dấu rồi. Cái gì? Mất dấu rồi à? Ba cặp mắt 6 cái chân, đến một người sống cô không bám theo được. Tôi đưa các cậu làm gì thế hả? Mau đi tìm cho tôi. Nếu không thì tự về gặp cơ quan trưởng sau mà nhận tội đi. Nghe rõ chưa hả? Không cần đâu đội trưởng Hoàng. Anh Hiền, đội trưởng Hoàng muốn theo dõi tôi, cần gì phải phiền phức như vậy? Tôi tự tìm tới tận cửa đây rồi. Muốn hỏi gì cứ hỏi thẳng đi. Anh Hiền à, anh hiểu lầm rồi. Tôi đang nói chuyện khác với họ thôi. Sao có thể sắp xếp người giám sát anh được chứ? Không phải à? Không phải thật, không phải đâu. Không phải thì tốt. Không phải thì tôi yên tâm rồi.
Dù sao tôi cũng là người làm ăn. Nếu sau lưng lúc nào cũng có đội đặc vụ bám theo, người khác sẽ nhìn tôi thế nào đây? Người biết chuyện thì cho rằng đội trưởng Hoàng quan tâm bạn bè, tặng tôi vợ sĩ miễn phí. Còn người không biết, chẳng phải sẽ nghĩ cơ quan sau qua coi tôi là phần tử kháng Nhật, lúc nào cũng muốn ra tay với tôi sao? Vậy sau này tôi cần làm ăn kiểu gì nữa? Anh Hiền, anh nghĩ nhiều quá rồi. Thật sự không có, tuyệt đối không có. Có hay không, đội trưởng Hoàng tự hiểu trong lòng. Tôi chỉ muốn nói, sau này tôi không muốn nhìn thấy bọn họ nữa. Nếu không, tôi sẽ thực sự coi mình là phần tử kháng Nhật, đích thân tới trước mặt cơ quan trưởng sau qua tự thú đấy. Thật sự đến lúc đó, tôi đảm bảo biết gì nói nấy, không giấu nửa lời. Những chuyện đội trưởng Hoàng từng dặn dò từng làm, những chữ ký bút tích mà đội trưởng Hoàng từng để lại, tôi sẽ giao hết tất cả cho Hoàng quân đấy. Như vậy cũng khỏi cần theo dõi nữa. Thế nào, đội trưởng Hoàng? Anh Hiền, anh nói đùa rồi. Tôi đảm bảo sau này những chuyện như hôm nay tuyệt đối sẽ không xảy ra nữa. Thật chứ, thật. Nếu như còn ai đó dám quấy rầy sự yên tĩnh của anh Hiền, Hoàng Công Kỳ tôi là người đầu tiên không tha cho bọn họ. Tốt. Vợ con còn đang đợi tôi về ăn cơm. Tôi đi trước đây. Đi thong thả, đi thong thả. Bắt đầu dám uy hiếp tôi rồi đấy. Đại ca, cần gì phải nhẫn nhịn hắn như vậy chứ? Theo tôi thấy, đã làm thì làm thế cùng chi bằng. Cậu nghĩ muốn xử là xử được à? Hắn nắm trong tay không ít hot của chúng ta. Hơn nữa, bây giờ đã khác xưa rồi. Bây giờ hắn là ai chứ? Tổng giám đốc đại lý của ngân hàng Đại Phong, còn là giám đốc nghiệp vụ người Hoa gì đó của ngân hàng Đại Tây Dương. Thực sự không đụng nổi đâu. Vậy tiếp theo phải làm sao? Vẫn tiếp tục theo dõi à? Cơ quan trưởng đã có lệnh mỗi ngày đều phải báo cáo hành tung của hắn. Nhưng cái gì hả? Các cậu mà còn để hắn phát hiện, tôi không tha cho đâu. Anh Cầu, vừa phải theo dõi lại vừa không được để Hai Hiền phát hiện. Vậy chúng ta làm sao đây? Cậu hỏi tôi à? Tôi hỏi ai bây giờ? Tóm lại một câu, bên cơ quan trưởng sao qua bắt buộc phải có báo cáo mỗi ngày. Còn bên Hai Hiền tuyệt đối không được kinh động. Phần còn lại tự mà xoay sở. Bên Đại Phong tạm thời tôi giúp anh quản lý. Đợi anh hồi phục rồi tôi sẽ bàn giao lại. Bên Hàng Phong vụ đã có anh Lâm rồi, không thành vấn đề. Tốt. Vạn Kỳ, anh cứ yên tâm dưỡng bệnh. Công việc cứ giao hết cho Hiền đi. Vất vả cho anh rồi anh Hiền, không có gì. Chị đưa bát canh này cho tôi bảo nhà bếp hâm nóng lại. Anh Hiền, chị dâu, hai người cũng ở đây à? Vạn Kỳ, em nấu bát canh bổ phổi theo thực đơn chị dâu đưa cho em. Uống lúc còn nóng nhé. Chị Minh không nói với em là anh đang có việc sao? Em ra ngoài trước đi. Anh Hiền và chị dâu đâu phải người ngoài. Ở đây có việc. Ra ngoài. Vạn Kỳ, ra ngoài. Hai người đi thông thả. Ý Văn, em nói xem bình thường Vạn Kỳ có chuyện gì cũng luôn chịu theo bách tâm. Vừa rồi là sao vậy? Thế mà anh còn không nhìn ra à? Trước đó Bách Tâm đều đến tìm em học nấu canh, từng nói với em về bệnh tình của Vạn Kỳ. Hôm nay em mới phát hiện Vạn Kỳ chưa từng nói với cô ấy mình mắc lao phổi. Tại sao chứ? Lao phổi là bệnh nan y, còn tại sao nữa chứ? Anh ấy không muốn liên lụy Bách Tâm.
thà rằng tự làm người xấu. Nghĩ lại mới nhớ, mấy hôm trước còn giúp bạn chị chọn nhẫn cầu hôn nữa. Ông Lương, dạo này đừng quá sức, phải chú ý nghỉ ngơi nhiều hơn. Được. Ông Lương, tôi cũng biết gần đây giá cả khiến ông áp lực rất lớn. Nhưng bên Trung Sơn, kẻ địch kiểm soát quá gắt gao. Còn ở Macau, các hiệu buôn vốn Nhật lại không tiếc tiền tranh mua, đẩy giá lên đến tận trời. Với mức giá hiện tại, đã rất khó gom được hàng rồi. Tôi hiểu. Bây giờ toàn bộ hậu phương gần như chỉ còn trông cậy vào tuyến bướm lạc đà mới mở trong năm nay để duy trì chút hàng nhập khẩu ít ỏi đáng thương đó. Nhưng không quân vận chuyển thì chở được bao nhiêu chứ? Chưa kể còn phải bay vượt dãy Himalaya. Cậu biết không, mỗi tháng rơi mất mấy chục chiếc máy bay chiến đấu. Chính phủ quốc dân hiện giờ thực sự là bất đắc dĩ, chỉ còn cách dùng phiếu quan kim để cứu viện trước mắt. Nhưng lượng vàng dự trữ ít ỏi của chúng ta chống đỡ được bao lâu chứ? Đặc sản nội địa không vận chuyển ra ngoài được, không đổi thành tiền được. Chúng ta chỉ có thể nghĩ cách khác để xoay vốn. Ý ông là phía Trùng Khánh đã giao nhiệm vụ yêu cầu đảng bộ Macau hỗ trợ thông qua thị trường tài chính Macau phát hành khẩn cấp một đợt trái phiếu thời chiến để giải quyết khó khăn cấp bách của hậu phương. Phát hành trái phiếu chính phủ không phải là tổ chức tài chính bình thường có thể gánh nổi. E rằng phải huy động toàn bộ giới tài chính Macau tập thể tham gia bảo lãnh phát hành thì mới đẩy nổi được. Phía thương nhân người Hoa thì dễ nói, Đại Phong có thể đứng ra dẫn dắt tổ chức tất cả ngân hàng của thương nhân Trung Quốc cùng bảo lãnh phát hành trái phiếu. Mấu chốt vẫn là ngân hàng Đại Tây Dương. Xét về quy mô và uy tín, nó vẫn là ngân hàng số 1 Macau. Hơn nữa, phát hành ở hải ngoại chỉ có ngân hàng Đại Tây Dương mới làm được. Cho nên bắt buộc phải kéo nó vào. Chuyện này tôi có thể nghĩ cách. Tốt. Vậy vất vả cho cậu rồi. Phía chi bộ Macau chúng tôi nhất định sẽ tăng cường tuyên truyền, hỗ trợ tiêu thụ trái phiếu. Tôi quyết định vậy. Trên đây là phương án cụ thể về việc bảo lãnh phát hành trái phiếu do tôi đề xuất. Tóm lại thì lần này chính phủ Trung Quốc đẩy mạnh tuyên truyền phát hành trái phiếu thời chiến, ai cũng thấy. Còn thêm mức hoa hồng bảo lãnh hợp lý. Nếu ngân hàng Đại Tây Dương tham gia, còn có thể giành được quyền bảo lãnh phát hành độc quyền trái phiếu ở hải ngoại. Đây là một thương vụ ổn định và có lợi. Có khả thi hay không vẫn cần các vị giám đốc thẩm định. Theo tôi thấy, phương án của giám đốc Hà nội dung đầy đủ, biện pháp cụ thể. Tôi không thấy có vấn đề gì. Huống chi các ngân hàng của thương nhân Trung Quốc lớn ở Macau đều đã tích cực tham gia bảo lãnh trái phiếu lần này. Nếu ngân hàng Đại Tây Dương đứng ngoài thì cũng không xứng với vị thế ngân hàng số 1 Macau. Chuyện này dù nói thế nào cũng không ổn. Vì vậy, tôi tán thành ngân hàng Đại Tây Dương tham gia phương án bảo lãnh trái phiếu lần này. Chuyện này e rằng vẫn cần thận trọng hơn một chút. Sao thế? Phương án bảo lãnh có vấn đề gì à? Giám đốc Hà, phương án của cậu không có vấn đề. Nhưng mà tôi muốn nhắc mọi người, ngân hàng công khai bảo lãnh trái phiếu của chính phủ Trung Quốc, người Nhật sẽ đồng ý sao? Họ sẽ phản ứng thế nào? Người Nhật không đồng ý thì đã sao? Trái phiếu mà ngân hàng chúng ta phát hành lần này vừa hợp lý vừa hợp pháp. Chẳng lẽ ngân hàng Đại Tây Dương triển khai kinh doanh bình thường cũng phải xin phép người Nhật trước mới được à? Đúng, đạo lý thì là vậy. Nhưng dù sao cũng là giúp chính phủ Trung Quốc phát hành trái phiếu. Người Bồ Đào Nha tham gia quá tích cực vào chuyện của người Hoa. Hơn nữa người Nhật lại ngang ngược như vậy, e rằng sẽ rước họa vận. Ngài Antonio,
Ngài Avero, chuyện của Trung Quốc, người Bồ Đào Nha tốt nhất đừng nhúng tay, càng không nên giúp đỡ, cũng đừng tham gia. Ý của hai vị là vậy đúng không? Vậy được thôi. Vậy tôi cũng muốn mời các vị giám đốc ngồi đây nhớ lại một chút. Từ khi chiến tranh Thái Bình Dương bùng nổ, người Nhật đã bao lần vô cớ gây chuyện, bao lần đẩy Macau vào đường cùng. Macau đã sống sót như thế nào? Chỉ dựa vào người Bồ Đào Nha các ngài sao? Hay là dựa vào sự hợp tác giữa Bồ Đào Nha và Trung Quốc? Thậm chí nhiều lần chỉ là người Trung Quốc xông lên phía trước, xoay chuyển cục diện. Các ngài luôn nghĩ không đắc tội với người Nhật thì chỉ có thể tránh rước họa. Nhưng nhìn lại quá khứ, lần nào Macau là bên chủ động gây chuyện? Lần nào không phải là người Nhật vô cớ làm nặng, nhất quyết dùng Macau vào chỗ chết, muốn dựa vào việc định nọt người Nhật để tiêu tai tránh họa. Với tác phong của người Nhật thì có thể sao? Macau không phải là Macau của người Bồ Đào Nha. Các ngài muốn người Bồ Đào Nha, người Trung Quốc, nước sông không phạm nước giếng. Nhưng người Trung Quốc có một câu thành ngữ là môi hở thì răng lạnh. Dù là người Bồ Đào Nha hay người Trung Quốc, nếu đã cùng sinh sống trên cùng một mảnh đất, canh giữ và giúp đỡ nhau là lựa chọn duy nhất. Các ngài muốn người Bồ Đào Nha, người Trung Quốc, nước sông không phạm nước giếng. Nhưng người Trung Quốc có một câu thành ngữ là môi hở thì răng lạnh. Dù là người Bồ Đào Nha hay là người Trung Quốc, nếu đã cùng sinh sống trên một mảnh đất, canh giữ và giúp đỡ nhau là lựa chọn duy nhất của chúng ta. Trong một năm qua, người Hoa chúng tôi đã làm được điều này. Nhưng lần này, người Bồ Đào Nha có thể làm được hay không thì phải xem lựa chọn của các vị đang ngồi đây. Nói hay lắm. Thật không ngờ, một cuộc tuyên truyền công trái cứu nước lại khiến việc buôn bán của hàng phong vụ tốt lên. Đúng là một mũi tên trúng hai con chim. Khách khứa của chúng ta tấp nập, những hiệu buôn vốn Nhật kia treo giá cao vẫn luôn vắng như chùa bò đanh. Điều này chứng tỏ người Macau vẫn có tinh thần yêu nước. Vạn Kỳ, giờ thì anh yên tâm chưa? Ông chủ, bác sĩ Kha đến rồi. Bác sĩ Kha, bác sĩ Kha, hôm nay có một người một mực muốn tôi dẫn đến gặp các cậu. Chính Bình, anh Hiền, anh Chính Bình, anh Chính Bình, anh Chính Bình. Những người bạn như anh đặt hàng là người phương Bắc phải không? Đúng. Tôi còn thắc mắc, sao lại cần nhiều vật tư trong mùa đông thế này? Còn cả một lượng khổng lồ dép cao su, diêm tiêu, kim khí, thuốc trị thương và dụng cụ phẫu thuật nữa. Các anh đây đều là người khôn khéo. Tôi cũng sẽ không giấu giếm nữa. Toàn bộ hàng đều được cung cấp cho chiến trường sau địch tại Hoa Bắc. Ý em là quân Trung Quốc luôn kiên trì kháng chiến ở chiến trường sau địch tại Hoa Bắc. Chiến trường sau địch tại Hoa Bắc đang trong tình thế khó khăn, có thể nói là dù miêu tả thế nào cũng không quá. Dưới chính sách ba sạch của giặc Nhật, khắp Hoa Bắc lần nào cũng có người phải để tang. Khói báo chiến tranh được đốt khắp nơi. Thêm việc 2 năm qua Hoa Bắc gặp thiên tai liên miên, khó khăn chồng chất khó khăn. Quân đội không được ăn no mặc ấm, thương binh bệnh binh không được chữa trị thiếu thuốc men. Mỗi khi bắn ra một viên đạn đều phải nhặt lại vỏ đạn để lắp ráp lại trang bị nhiều lần. Dù như vậy, nhưng số lượng đạn mỗi khẩu súng được phát cũng thường là không quá 5 viên. Quân đội đã khó khăn đến mức này rồi ư? Tình hình thực tế chỉ tệ hơn những gì tôi nói. Tôi sẽ nói một con số. Trong cuộc điều tra mới tiến hành tại căn cứ Tấn Sát Ký, cân nặng trung bình của quan binh quân đội là chưa đầy 46 kg. Đây còn là đội quân tác chiến tuyến đầu, được dốc hết sức để đảm bảo nguồn cung ứng. Tình hình của cơ quan hậu phương còn gian khổ hơn. Chỉ tính một cán bộ ngã bệnh vì không đủ quần áo chống rét và thiếu dinh dưỡng đã là hơn 30%. Anh Chính Bình, bao giờ anh cần những thứ này? Càng nhanh càng tốt. Càng nhanh thì cần giải quyết kịp tình hình khẩn của chiến trường sau địch tại Hoa Bắc. Tôi sẽ nghĩ cách. Anh đọc gì vậy? Thứ một người bạn Hồng Kông tặng.
tuyên ngôn của Đảng Cộng sản Trung Quốc về chiến tranh Thái Bình Dương. Cũng trễ rồi, anh cũng ngủ sớm đi. Được, anh đọc lần nữa rồi sẽ ngủ. Cậu Hà, sao hàng lần này cậu đặt không giống những thứ mà trước giờ Trùng Khánh cần, mà lại giống hàng phía Bắc cần hơn vậy? Đều là đặt hàng. Ai dùng ở đâu? Chẳng có gì khác nhau với ông nhỉ? Nhưng cậu cũng biết đấy, chính phủ Bồ Đào Nha luôn kiên quyết chống cộng. Ông đừng quên rằng ở Macau chúng ta có chung kẻ thù là người Nhật. Tôi nhận ra là mỗi khi gặp phải vấn đề gì, cậu Hà cũng có thể dùng lý lẽ đơn giản nhất để thuyết phục tôi. Được thôi. Dù sao tôi cũng chỉ phụ trách cung cấp hàng cho hàng phòng dù, tôi sẽ không hỏi những việc khác. Cảm ơn ông. Vậy bao giờ có thể gặp đủ lô hàng này? Tôi đã có sẵn một phần lớn, còn những thứ còn lại thì hãy cho tôi nửa tháng. Được. Vậy chúng ta quyết định vậy đi. Được thôi, quyết định vậy đi. Alo, là tôi đấy. Cái gì? Lý do gì cứ? Giấy thông hành vớ vẩn gì chứ? Tôi biết rồi, tôi sẽ điều tra rõ ràng ngay. Xảy ra chuyện gì ư? Một lô hàng của công ty chúng tôi bị quân Nhật giữ lại khi thông quan ở Cục Bắc. Lý do là tại vì không có giấy thông hành vớ vẩn do cục trưởng Sao Hoa cấp. Cục trưởng Sao Hoa? Từ bao giờ mà thông quan cũng cần cấp giấy thông hành của họ chứ? Phó cục trưởng Lạc Bắc, rốt cuộc là thế nào vậy? Tại sao hàng của công ty tôi bị giữ lại ở cửa khẩu Củng Bắc? Viên cậu giải thích ngay cho tôi đi. Giấy thông hành của cục trưởng Sao Hoa là chuyện gì nữa đây? Ông Rodrigo, không chỉ ông đâu, tưởng rằng sáng nay dù là đường bộ hay đường biển, tất cả tàu buôn hàng hóa, cả thương nhân Bồ Đào Nha vào Quảng Đông và Hồng Kông đều bị người Nhật giữ lại. Lý do đều như nhau, phải xuất trình giấy thông hành được cục trưởng Sao Hoa ký mới được cho đi. Dựa vào đâu mà họ làm như vậy chứ? Còn có thể dựa vào đâu nữa? Rõ ràng là đang trả thù vì chính phủ không chịu chấp nhận điều kiện của họ. Phó cục trưởng Lạc Bách, thứ người Nhật muốn là cấm người Trung Quốc kháng Nhật tại Macau. Việc của Trung Quốc thì liên quan gì đến người Bồ Đào Nha chúng tôi chứ? Chính phủ không thể hy sinh lợi ích của chúng tôi vì người Hoa. Sao chúng tôi sống được đây? Đúng vậy. Tôi hiểu nỗi lo của mọi người. Tôi đang đàm phán với phía Nhật nhanh nhất có thể, cố gắng để hàng được trả lại trong thời gian ngắn nhất. Các anh yên tâm, tôi sẽ cho mọi người một câu trả lời thỏa đáng. Nhanh lên đấy. Việc giữ hàng chỉ là hiểu lầm thôi. Lần trước trong cuộc họp Trung Nhật Bồ, chẳng phải các cậu đã chỉ trích Hoàng quân rõ ràng đã có quyền liên hợp chống buôn lậu, nhưng lại đẩy trách nhiệm cho chính phủ Macau khi bọn họ buôn lậu lộng hành ư? Nếu đã như vậy thì Bộ Tư lệnh cũng không muốn đổ lỗi cho người khác, nên mới ban hành nghiêm lệnh này. Chỉ là tiến hành một đợt điều tra phòng chống buôn lậu thôi. Ngài nên điều tra buôn lậu thì cứ điều tra buôn lậu. Tại sao lại giữ toàn bộ hàng hóa của thương nhân Bồ Đào Nha tại Macau? Chẳng lẽ thương nhân Bồ Đào Nha nào cũng là tội phạm buôn lậu? Có phải hay không thì cần điều tra mới biết chứ. Phó cục trưởng Lạc Bách yên tâm đi. Bộ Tư lệnh đã giao việc thẩm tra cho cục trưởng Sao Hoa tôi đây. Chỉ cần thẩm tra và xác nhận không phải buôn lậu thì toàn bộ tàu buôn và hàng hóa sẽ được trả lại cho chủ. Cậu cứ yên tâm đi. Thế này còn được. Vậy việc thẩm tra sẽ mất bao lâu? Chuyện này à, ngắn thì 10 ngày, nửa tháng, dài thì nửa năm, 1 năm. Tóm lại thì bao giờ hoạt động Hán Nhật ở Macau lắng xuống, tôi được rảnh tay thì nhất định sẽ nhanh chóng thẩm tra sớm nhất có thể, đảm bảo lợi ích hợp pháp của thương nhân Bồ Đào Nha ở Macau. Nửa năm, 1 năm. Hàng hóa bị tạm giữ của thương nhân Bồ Đào Nha phần lớn đều là vật tư sinh hoạt, chỉ 1-2 tháng là mốc mèo hư hỏng hết. Chờ ngày thẩm tra xong thì tôi còn bán được cho ai nữa? Đại tá Sao Hoa, ngài đừng quên,
Bồ Đào Nha và Nhật Bản đã ký hiệp ước thương mại chính thức. Ngài đang vi phạm hiệp ước một cách trắng trợn đấy. Tôi chỉ đang thi hành công vụ thôi. Nói đi nói lại, Macau là Macau của Bồ Đào Nha. Đế quốc Nhật Bản cũng luôn hy vọng duy trì quan hệ hợp tác tốt đẹp với người Bồ Đào Nha ở Macau. Còn về chính phủ quý quốc và người Bồ Đào Nha ở Macau, có cần phải khăng khăng tự làm khó mình vì những người và việc không liên quan hay không? Thì phải xem lựa chọn của các cậu rồi. Tôi uống hơi nhiều trà rồi. Xin lỗi, thất lễ một chút. Được, tôi biết rồi. Cảm ơn hội trưởng Cao. Thế nào rồi? Chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau đã quyết định 10 giờ sáng ngày kia sẽ bỏ phiếu biểu quyết lại về điều kiện mà phía Nhật Bản đưa ra. Theo kết quả thăm dò sơ bộ của hội trưởng Cao, do thương nhân Bồ Đào Nha làm ầm ĩ quá mức, khiến một nửa thành viên hội nghị chính phủ đều đã dao động lập trường. Tình hình không hề khả quan. Thì tình thế đang rất nghiêm trọng, nhưng cũng không phải là không có cách giải quyết. Tôi là một bác sĩ, đau đầu chữa đau đầu, chân đau chữa chân, là việc tối kỵ của người làm nghề y. Chỉ khi tìm được gốc rễ gây bệnh, từ từng căn bản, kê thuốc đúng bệnh, thì mới có thể chữa trị triệt để được. Macau cũng vậy. Sở dĩ Macau vẫn luôn dễ dàng bị người Nhật khống chế là bởi vì Macau có nhược điểm căn bản. Nhược điểm căn bản của Macau chỉ có một, đó là giao thông. Đúng vậy. Macau vốn là một hòn đảo đơn lẻ. Mọi hoạt động kinh tế và dân sinh hoàn toàn phụ thuộc vào ngoại thương. Mà hiện nay, người Nhật đã chiếm giữ toàn bộ các khu vực xung quanh. Chỉ cần họ tung ra chiêu phong tỏa, Macau sẽ lập tức rơi vào đường cùng. Hoạt động xuất nhập khẩu trong và ngoài nước vẫn luôn bị người Nhật chèn ép. Chẳng qua lần này đến lượt thương nhân Bồ Đào Nha phải chịu mà thôi. Đây quả thực là một vấn đề hóc búa, rất khó giải quyết. Ông Lương, tôi lại nghĩ có một cách giải quyết là một mẹ khỏe suốt đời, hơn nữa điều kiện cũng khá chín mùi. Xây dựng một tuyến vận chuyển vật tư ngầm có sự hợp tác của nhiều bên. Tạm không nhắc đến chuyện Ban Đại Hào, lâu nay luôn là đối tượng bị chính phủ Bồ Đào Nha ở Macau truy quét buôn lậu. Anh đề cập gì? Đảng Cộng sản. Anh nghĩ quốc dân đảng của chúng ta có thể hợp tác với họ sao? Ông Lương, đều là người Trung Quốc cả, sao có nhất định phải chia ra phe tôi phe anh chứ? Không phải là tôi muốn chia phe, là đảng Cộng sản muốn tự lập phe cánh, không chịu sự quản hạt của chính phủ quốc dân. Bây giờ mình trùng khánh với họ như nước với lửa. Như lúc này, anh bảo đảng bộ Macau chúng tôi hợp tác với đảng Cộng sản, có khả thi không? Ông Lương, hôm nay chúng ta sẽ thảo luận về vấn đề gì? Làm sao để khiến cho thương nhân người Hoa và người Bồ Đào Nha ở Macau đoàn kết lại? Đến cả người Bồ Đào Nha và người Hoa đều có thể cố gắng đoàn kết, thì tại sao người Trung Quốc với nhau không thể cùng đoàn kết lại để cùng nhau đối ngoại chứ? Ông Lương, nhân chuyện khác tôi không rõ, nhưng tôi biết trước khi Hồng Kông thất thủ, chúng ta từ Hồng Kông chạy trốn đến Macau. Đại đội trưởng Âu đã bất chấp tính mạng để giải cứu mọi người. Macau thiếu lương thực, việc bảo vệ giá in tiền cũng là nhờ đại đội trưởng Âu và đội du kích của anh ấy nghĩa hiệp giúp đỡ. Ông Lương, đây đều là những chuyện chúng ta thực sự đã trải qua. Người ta còn không chia phe chia phái, thậm chí không hề đưa ra điều kiện gì. Gần đây tôi đã đọc 2 bài văn.
là một người bạn ở Hồng Kông gửi cho tôi. Một bài là tuyên ngôn của Đảng Cộng sản Trung Quốc về chiến tranh Thái Bình Dương. Một bài là chỉ thị về mặt trận thống nhất phản Nhật tại khu vực Thái Bình Dương của Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc. Ông Lương, tôi không phải đảng viên Đảng Cộng sản, tôi sẽ không tuyên truyền với ông. Giờ thì ông nên tin rồi chứ. Dĩ nhiên, cậu thì tôi tin được. Hai bài văn này, câu nào cũng nêu cao tình thương đoàn kết, không phân giai cấp, không phân đảng phái, không phân dân tộc, không phân quốc gia. Thậm chí còn yêu cầu đảng viên Đảng Cộng sản đều phải hợp tác với đảng bộ quốc dân đảng. Người ta nói như vậy, lại càng làm như vậy. Mà Macau chính là người hưởng lợi lớn nhất và trực tiếp nhất. Ông Lương, Đảng Cộng sản còn không chia phe phái, vậy thì sao ông lại cứ muốn phân chia thành đủ loại chứ? Đảng Cộng sản thực sự có thể vận chuyển vật tư cho chúng ta một cách vô tư như vậy sao? Ông Lương, bao nhiêu sự thật trước đây vẫn chưa đủ để chứng minh hay sao? Tôi tin rằng chỉ cần là việc kháng chiến, đội trưởng Âu và đội du kích của anh ấy sẽ tuyệt đối không nói hai lời. Rời khỏi Kính Hồ. Tại sao? Không chỉ rời khỏi Kính Hồ, mà vài người bạn cũ của cô tốt nhất cũng tránh xa họ ra. Đặc biệt là Hà Hiền. Anh Hiền. Phải, anh ấy làm sao? Anh đã nghe được tin tức gì bất lợi với anh ấy phải không? Anh nói đi chứ. Nói thật cho cô biết vậy. Hôm nay ở cục trưởng sao qua, chính mắt tôi nhìn thấy Hà Hiền đã bị liệt vào danh sách các phần tử phản Nhật đang bị đặc vụ Nhật giám sát. Hơn nữa còn là đối tượng theo dõi trọng điểm. Ông Uyển, chuyện cô làm ở Hồng Kông, phía Nhật Bản hoàn toàn không hề giảm bớt sự nghi ngờ đối với cô. Hơn nữa bây giờ ông Lương tổ chức ủy ban vận động quyền góp công trái cũng lại trở thành gai trong mắt, dầm trong thịt của bọn chúng. Thủ đoạn của người Nhật tàn nhẫn đến mức nào cô hiểu rõ hơn ai hết. Cô còn tiếp tục ở lại Kính Hồ thì sẽ bị liên lụy bất cứ lúc nào, thậm chí có khả năng rước phải họa sát thân đấy. Ông Uyển, tôi nói những điều này hoàn toàn là vì suy nghĩ cho sự an toàn của cô. Cô nhất định phải nhớ rõ, đừng ở lại Kính Hồ nữa. Tuyệt đối đừng qua lại giao du gì với Hạ Hiền nữa. Cảm ơn anh tiến sĩ Lạc Bách. Tôi sẽ sớm xin thôi việc ở trường tiểu học Kính Hồ theo lời anh. Thật sao? Phải. Tôi còn lo cô sẽ từ chối cơ. Ngoài ra, Bác Trùng Thiên còn thiếu nhạc công không? Ý cô là cô muốn quay lại Bác Trùng Thiên. Tôi nghĩ việc ở đây thì cũng cần có công việc mới chứ. Ngoài kéo đàn ra, tôi chẳng biết làm gì cả. Vậy nên tôi đang nghĩ nếu không cần nói nữa, chỉ cần cô chịu trở lại, vị trí nhạc trưởng ban nhạc Bác Trùng Thiên vẫn sẽ là của cô. Cảm ơn. Bảo tôi chuyển hàng cho đám da trắng Bồ Đào Nha hả? Bọn họ mơ đi. Tam gia, trước đây mấy lần mà Macau rơi vào tình thế nguy hiểm, bất kể là chuyển lương thực, cuộc chiến tiền Hồng Kông hay là bí mật vận chuyển giấy in tiền, Ban Đại Hào đều nghĩ hiệp giúp đỡ, chưa bao giờ nói nửa chữ không. Tại sao lần này lại không được? Cúng Macau là hợp tác với các cậu, là làm việc giúp anh em và cả người Trung Quốc ở Macau. Chứ cái đám da trắng đó là cái thá gì? Dựa vào đâu tôi phải giúp chúng? Tôi biết chính phủ và thương nhân Bồ Đào Nha có đôi chỗ thiếu công bằng với ông và Ban Đại Hào. Đó mà là có đôi chỗ thiếu công bằng à? Bao năm qua, họ chụp mũ Ban Đại Hào chúng tôi là cướp biển, tội phạm buôn lậu. Họ đã bắt bao nhiêu thuyền, truy nã bao nhiêu người của chúng tôi. Biết bao anh em của tôi đã bị nhốt trong nhà lao của hắn.
Nhưng dù gì đây cũng là chuyện trong quá khứ. Được, chúng ta không nói chuyện quá khứ, nói chuyện bây giờ thôi. Họ ký với người Nhật hiệp ước 7 điều gì đó, loại bỏ thuyền buồm gỗ. Thuyền máy còn lại cũng cần phải đăng ký ở cục cảng vụ mới có thể ra khơi. Cô biết chuyện này chứ? Biết. Hơn 80% thuyền của bằng đại học chúng tôi là thuyền buồm gỗ. Như vậy lại chặn hơn nửa đường sống của chúng tôi. 20% thuyền máy còn lại. Tôi cũng phải chạy vài chuyến tàu chính quy, kiếm ít tiền sạch sẽ cho anh em. Tôi nộp đơn đăng ký, nộp lên cảng vụ. Cậu đoán xem kết quả thế nào? Kết quả không được duyệt. Đâu chỉ không được duyệt, tay Rodrigo này cậy mình là thủ lĩnh đám thương nhân Bồ Đào Nha, tổng giám của cục cảng vụ, bảo là suất đăng ký giấy tờ thuyền ít quá, người Nhật cho ít quá, giữ cho thương nhân Bồ Đào Nha bọn họ cũng không đủ. Còn nói đám tội phạm buôn lậu chúng tôi buổi tối lén đi mấy chuyến là được, còn đến giành xuất thuyền chính quy làm gì? Ông ta nói vậy thật ư? Nói vậy đấy, còn không nhìn thẳng vào tôi. Tay Rodrigo này, cậu Hà, đây còn là sau khi chúng tôi cùng liều sống liều chết vẫn chuyển lương thực cứu mạng cho Macau đấy. Tay Rodrigo này bưng bát lên ăn cơm của tôi, buông đũa lại ra vẻ ông lớn người Bồ Đào Nha, ép ban đại hào chúng tôi không còn đường sống. Bây giờ hàng của anh ta đã bị người Nhật giữ lại, lại muốn tôi cứu anh ta. Xin lỗi, không làm được, không có cửa đâu. Tam gia, chuyện này đúng là Rodrigo làm không đúng, nhưng giờ là thời gian đặc biệt. Kẻ địch chung của chúng ta là người Nhật. Mọi người hợp tác xây dựng tuyến vận chuyển vật tư ngầm, không chỉ để cho thương nhân Bồ Đào Nha thoát khỏi cảnh khốn khó, mà còn để giúp sức cho nhu cầu của đại cuộc kháng chiến Trung Quốc. Trước giờ ban đại hào luôn đặt trung nghĩa lên đầu, tham gia cũng hết sức rộng đường. Tôi tin là vì nước vì dân, ông nhất định sẽ không sao đòi chấp nhận. Nếu tôi không nuốt trôi cung tức này thì sao? Hay là thế này, số lượng thuyền câu lạc bộ Hào Hải đăng ký ở cục cảng vụ, tôi sẽ xin Rodrigo giúp ông. Ban đầu ông xin mấy chiếc? 5 chiếc. Nhưng bây giờ 5 chiếc không đủ, tôi muốn gấp đôi, không được thiếu chiếc nào. Được, tôi sẽ xin giúp ông. Như vậy được rồi chứ? Vẫn chưa đủ. Ông còn muốn gì nữa? Tôi muốn Rodrigo đích thân rót trà tạ lỗi với Hoàng Tam Hợp này. Tam gia, không cần phải vậy. Cậu Hà, chính tay Rodrigo này khinh thường ban đại hào của tôi trước. Lẽ nào anh ta không nên rót trà tạ tội với tôi ư? Nếu anh ta không làm thì ban đại hào của tôi cũng không thể giúp vận chuyển hàng của thương nhân Bồ Đào Nha. Ban đại hào và đội du kích của đảng Cộng sản, lẽ nào cậu thực sự có cách để giải quyết hai ông lớn này, để sau này họ chuyển hàng giúp thương nhân Bồ Đào Nha? Vậy phải xem trong buổi bỏ phiếu ngày mai ông có thể giải quyết được thương nhân Bồ Đào Nha hay không. Nếu như thật sự có thể làm một lần đỡ mệt về sau, giải quyết chuyện vận chuyển hàng hóa ở Macau, sau này không bị người Nhật kiểm soát nữa, tôi đảm bảo chuyện bỏ phiếu với thương nhân Bồ Đào Nha sẽ không có vấn đề gì. Nhưng mà trong hội nghị chính vụ, tỷ lệ thương nhân Bồ Đào Nha chưa đến một nửa. Chính phủ mới là nhân vật chính. Chỉ dựa vào mình tôi thì e là không đủ sức. Chuyện này ông cứ yên tâm. Tôi đã hẹn Phó Cục trưởng Lạc Bách nói chuyện với ông xong, tôi sẽ đến Bắc Trùng Thiên. Nếu không bảo vệ được thương mại của Macau, Lạc Bách cũng được hồng làm Phó Cục trưởng Cục Kinh tế nữa. Cậu tìm cậu ta là đúng rồi. Ban đại hào đã chịu giúp đỡ thương nhân Bồ Đào Nha ở Macau chuyện lớn như vậy, có phải phía ông cũng nên bày tỏ gì đó không? Nhưng bây giờ 5 chiếc không đủ, tôi muốn gấp đôi. Thiếu một chiếc cũng không được. Vì cứ 10 suất đăng ký thuyền ư? Ông ta tham thật đấy. Hơi lắm rồi. Người ta giúp toàn thể thương nhân Bồ Đào Nha ở Macau giải quyết vấn đề nan giải nhất đấy. Chuyện đăng ký thuyền lần trước, đúng là tôi đã làm khó Hoàng Tam Hợp quá. Thế này đi, công ty của tôi nhường 3 suất thuyền cho ông ta, còn lại tôi chỉ có thể tìm các thương nhân Bồ Đào Nha khác để nghĩ cách thôi. Như vậy được rồi chứ?
Vậy quyết định thế đi. Còn lại cũng chỉ có một chuyện nhỏ thôi. Còn gì nữa? Hai bên đã muốn liên minh thì cũng phải gặp Hoàng Tam gia chứ. Giao kèo trực tiếp không ai nuốt lời. Đến khi ấy tôi dẫn Tam gia đến. Trước kia ông làm gì có lợi với người ta thì hãy rót chén trà, nói mấy lời dễ nghe. Cậu Hà, cậu muốn tôi rót trà tạ lỗi với Hoàng Tam Hợp ư? Sao? Không nên ư? Anh ta là thủ lĩnh của bang buôn lậu. Tôi là ông là con trai cựu thống đốc Macau. Bảo ông rót trà nhận lỗi, sao có thể chứ? Có phải như vậy không? Được. Vậy hôm nay xem như tôi chưa từng đến. Chuyện của thương nhân Bồ Đào Nha các ông thì tự giải quyết đi. Khoan đã, vội gì chứ? Có gì từ từ nói. Ngồi xuống đã. Ông Rodrigo, chính nhóm cướp biển mà ông nói đã mang lương thực cho Macau vào lúc Macau lâm vào đường cùng. Trong lúc cuộc chiến đô la Hồng Kông, khi giới ngân hàng của Macau lâm nguy, họ đã dốc hết tất cả gánh vác cục diện. Giấy in tiền đặc biệt dùng để phát hành tiền mới cũng do họ liều mạng vận chuyển về Macau. Các người chịu ơn của họ, sao bây giờ lại kênh kiệu xem thường người ta? Được rồi, tôi rót trà cho anh ta. Được chưa cậu Hiền? Đến khi ấy nhớ nói chuyện khách sáo một chút. Nếu thấy mình bị thiệt thì tôi rót trà giúp ông. Rót 1 vạn chén cũng được. Chú Chung, chú xem kìa, phía sau có thuyền chống buôn lậu của người Nhật. Các anh em, đi qua đảo nhỏ đằng trước. Thuyền chúng ta nhỏ, xuyên qua được, bọn Nhật sẽ không thể đuổi kịp chúng ta. Chú Chung, sắp tông vào rồi. Lũ Bồ Đào Nha chết tiệt. Chuyển hướng, mau chuyển hướng. Chuyển hướng, mau chuyển hướng. Chuyển hướng, chuyển hướng, chuyển hướng. Anh Hiền, chờ một lát. Vừa nhận được tin đã xảy ra một chuyện. Ông nói đi. Trung, sao vậy? Anh Tam, thuyền của chúng ta bị cướp rồi. Các anh em khác đều bỏ mạng rồi. Ai làm vậy? Đội chống buôn lậu Liên hiệp Nhật Bồ nổ súng với thuyền buôn của Rodrigo, giúp họ chặn đường. Thuyền buôn của Rodrigo ư? Có con thuyền của Macau. Trùng hợp làm sao lại gặp đội chống buôn lậu của cục cảng vụ đang đuổi một con thuyền chở hàng buôn lậu của bang Đại Hào. Trên thuyền chống buôn lậu có người Nhật giám sát, bắt thuyền buôn của tôi phải phối hợp với họ chặn thuyền buôn lậu. Thuyền trưởng cũng hết cách, chỉ đành chặn đường. Nhưng thuyền trưởng nói thuyền của bọn họ nhỏ, chạy nhanh. Tôi nghĩ chắc họ có thể chạy thoát. Chạy được thì tốt. Bây giờ tôi lo là Hoàng Tam Hợp sẽ hiểu lầm, tưởng tôi cố tình làm khó bang Đại Hào. Nên tôi chạy ra đây nhờ cậu chuyển lời giúp tôi. Xin lỗi họ, giải thích là được. Tôi biết rồi. Thế này, giờ tôi sẽ tìm Tam gia chuyển lời. Được, vậy xin nhờ cậu. Tam gia đến đảo Hoành Cầm rồi ư? Phải, cậu chủ hiệp thì sao? Lúc chập tối Tam gia gửi một câu đưa thư bảo cậu chủ hiệp đến đó luôn rồi. Nói là có việc gấp. Có biết là việc gì không? Không biết. Sao trùng hợp thế? Phi tưởng tôi có việc gấp phải gặp Tam gia. Có thể nhờ anh cưỡng một chiếc thuyền để tôi tìm người đi một chuyến không? Được, tôi sẽ đi thu xếp ngay. Xuất phát trong vòng 1 tiếng. Chắc nửa đêm là đến. Được. Lấy rượu. Tôi bảo là lấy rượu. Ông chủ, đóng cửa rồi. Anh đi trước đi. Lấy nhiều tiền như vậy, mang rượu ra đây. Tỉnh chưa? Tôi hỏi anh tỉnh chưa? Tôi không cần anh quản tôi.
Anh đi đi, tôi không cần anh quản tôi. Sư, Sư, anh muốn hành hạ bản thân đến bao giờ? Tôi biết Mary ra đi anh rất đau lòng, nhưng nếu cô ấy thấy bộ dạng của anh bây giờ, cô ấy mà biết được trạm ma cao cô ấy vất vả gây dựng thành ra như hôm nay, cô ấy có thể vui được ư? Rốt cuộc anh muốn tôi làm sao? Tôi đã làm hết trách nhiệm, tôi đã liều mạng, nhưng kết quả thì sao? Hại chết người mình yêu nhất. Anh Hiền, tôi cũng khuyên anh, đừng tưởng trời sập cũng cần anh chống đỡ. Bao giờ anh rơi vào cảnh ngộ của tôi, anh muốn hối hận cũng muộn rồi. Muộn rồi. Anh Hiền, tôi biết anh mệt. Mệt thì nghỉ ngơi, không ai trách anh hết. Tôi cũng muốn nghỉ ngơi, tôi cũng muốn không làm gì hết, nhưng người Nhật không cho. Anh biết không, lũ chó này lại gây sự rồi, lại đẩy Macau đến ranh giới sống chết. Mai là thời điểm then chốt, chúng ta phải vượt qua. Nhưng bây giờ Vạn Kỳ bị bệnh, Tử Hiệp cũng không có ở đây, chỉ dựa vào mình tôi thì không chống đỡ nổi. Sư, tôi cần người anh em như anh phấn chấn lên, san sẻ với tôi. Anh biết chứ? Được, có việc gì anh nói đi. Rodrigo có mấy lời tối nay phải nói với Tam gia, nhưng giờ Tam gia đang ở tổng đường đảo Hoành Cầm, không phải là người ban đại hào tin tưởng thì không thể vào. Tối nay tôi có chuyện rất quan trọng, không thể đi được. Chỉ có anh có thể đi giúp tôi. Được. Âm Uyển, cô thực sự không cần đổi phòng khác. Phòng này nhỏ, còn gần thang máy, hơi ồn, sẽ ảnh hưởng đến cô nghỉ ngơi. Không đâu, gần thang máy đi ra ngoài cũng tiện. Tiến sĩ Lạc Bách, cảm ơn anh. Cô khách sáo với tôi làm gì? Cô có thể đến bác Trùng Thiên, tôi mong còn chẳng được. Cần gì cứ việc căn dặn. Được. Ra ngoài mấy hôm nay, chuyện của người Nhật làm tôi sức đầu mẻ trắng. Ngày mai sẽ mở hội nghị chính phủ tiến hành bỏ phiếu, nhưng cô yên tâm, tôi nhất định sẽ cầm đầu bỏ phiếu phụ quyết định cấm. Tiến sĩ Lạc Bách, tôi thay mặt toàn thể đồng bào Trung Quốc cảm ơn anh. Cô đừng khách sáo như vậy. Anh ơi, anh sẽ phù hộ em chứ?
Mary. Anh làm gì vậy? Tôi là Mary Jones. Này tưởng anh Dương Sương làm tình báo viên bí mật của trạm. Anh Dương Sương, chào mừng anh gia nhập. Băng Tuyết nằm người ngay tại trận. Chúng ta đã tịch thu toàn bộ hai buôn lậu trên thuyền. Nếu như không phải là cần đưa hàng lên bờ trước khi thuyền chìm, thì chúng tôi cũng bắt được mấy tên nhảy khỏi thuyền. Thưa quan trưởng, toàn bộ hàng trên thuyền đáng giá mấy chục thỏi vàng đấy. Thuyền buôn của Rodrigo cũng tham gia ngăn chặn ư? Lệnh của đội chống buôn lậu, ông ta dám không chặn ư? Vậy thì tốt. Thương nhân Bồ Đào Nha và người Trung Quốc hạ bệ lẫn nhau. Quan trọng hơn hạ một thuyền buôn lậu của bang Đại Hào. Thưởng lô hàng này cho đội đặc vụ đi. Cảm ơn ngài. Ngon. Nhưng mà cũng không thể lấy không. Cậu lập tức chuẩn bị 10 thỏi vàng, tí nữa tặng cho Lạc Bách. Sao phải tặng Lạc Bách? Sắp diễn ra buổi bỏ phiếu lần 2 của chính phủ Bồ Đào Nha tại Macau. Lạc Bách có sức ảnh hưởng không nhỏ trong nhóm quan viên chính phủ. Với loại người này, vừa phải đe, vừa phải lừa kéo. Chuyện này mà cậu cũng không hiểu à? Lạc Bách thấy tiền là mờ mắt. Cơ quan trưởng chi khoản này hữu ích đấy. Tặng. Đi. Ý cậu là Rodrigo đồng ý rồi, còn chịu rót trà tạ lỗi với Hoàng Tam Hợp ư? Chuyện liên quan đến lối thoát của toàn thể thương nhân Bồ Đào Nha, ông ta vẫn biết chuyện gì quan trọng hơn. Ôi chao, tên Rodrigo này vẫn luôn thượng đẳng, muốn ông ta cúi đầu chẳng dễ gì. Có ông ta dẫn đầu, thương nhân Bồ Đào Nha không còn vấn đề rồi. Vậy phía chính phủ thì sao? Chính phủ Bồ Đào Nha tích cực chống cộng sản. Chuyện tuyến vật tư ngầm, chính phủ chỉ có thể làm trong âm thầm, không được công khai. Thế này, tôi hẹn riêng ngài thống đốc đi dạo, lừa kéo thêm 2-3 người đáng tin, cộng thêm Rodrigo. Như vậy thì chuyện bỏ phiếu ngày mai chắc sẽ không là vấn đề. Vậy chuyện bỏ phiếu xin nhờ các anh. Yên tâm đi, tôi đã hứa thì nhất định sẽ làm được. Đúng rồi, tôi cũng có 2 chuyện muốn nói với cậu. Kiều Âm Uyển. Tiếp theo, xin mời nghệ sĩ violon nổi tiếng, nhạc trưởng của Bát Trường Thiên, cô Kiều Âm Uyển lên sân khấu. Phần tử chống Nhật trọng điểm ư? Chỉ có chuyện này thôi à? Tôi biết lâu rồi. Cậu biết lâu rồi ư? Cậu còn không để tâm đến à? Người Nhật giám sát cậu cả ngày, cậu phải chú ý một chút. Yên tâm, Hoàng Công Kiệt chỉ làm hình thức thôi,
Muốn giám sát tôi ư? Anh ta không có cái gan ấy. Còn chuyện gì nữa? Còn Âm Uyển đã nói với cậu rồi chứ nhỉ? Âm Uyển ư? Chuyện gì? Ông chủ, không hay rồi. Cô Kiều có chuyện rồi. Cái gì? Anh muốn làm gì? Chạy đến tầng dưới của đội đặc vụ chúng tôi mà còn dám hỏi tôi muốn làm gì? Dừng tay. Âm Uyển, sao cô lại ở đây? Tôi cũng muốn biết ai cho phần tử phản vật này chạy đến đây biểu diễn. Là tôi. Sao? Đội trưởng Hoàng, Bác Trùng Thiên là của Lạc Bách này. Cô Kiều là nhạc trưởng tôi mời đến. Đội đặc vụ của anh ở trên tầng muốn ra oai thì lên đấy. Ở đây không đến lượt anh ngông cuồng. Các người thực sự muốn chống đối Hoàng quân và đội đặc vụ ư? Hoàng cung kia cô làm gì vậy? Cương quan trưởng, khốn kiếp, không có quy củ. Chỗ của phó cục trưởng Lạc Bách, lời này cậu có thể ngông cuồng ư? Không chỉ súng nữa. Bỏ súng xuống. Phó cục trưởng Lạc Bách, cậu Hà, cô Kiều, xin lỗi. Tại tôi không biết quản lý cấp dưới đã quấy rầy màn biểu diễn của cô. Xin lỗi. Xin lỗi cô Kiều. Xin lỗi cô Kiều. May mắn gặp cô Kiều quay lại Bác Trùng Thiên. Đúng là có lộc nghe. Mọi người hãy chào đón màn trình diễn đặc sắc của cô Kiều.